Xin chào các bác, và đây là em máy mới ra mắt của Anbernic là RG Rotate. Ở video này thì em sẽ gọi là RG Rotate cho dân dã nhé. Đây là một em máy được dự đoán là siêu bùng nổ trong năm nay của hãng Anbernic. Thì về Anbernic, từ trước đến nay em không có mấy ấn tượng với hãng này vì tần suất hãng nặn ra mẫu mới là liên tục, nên tất cả các mẫu máy chỉ dừng ở mức đại trà. Hãng cũng rất chăm với các kiểu thiết kế khác nhau, độc lạ hoặc là làm bản F1, F2 của các mẫu máy huyền thoại ngày trước. Ví dụ như em Anbernic Slide có kiểu dáng tương tự với PSP Go. Và gần đây nhất thì hãng cũng cho ra mắt một em có tên là RG Vita, mà theo như em thấy là khá phế vật. Tuy nhiên khi hãng giới thiệu bản demo cho em RG Rotate này thì em đã cảm thấy nó rất hứa hẹn. Có vẻ như mẫu máy có bản lề vừa khiến anh em e ngại mà cũng đi đôi với phấn khích và hứng thú. Vậy thì không nói nhiều nữa, hãy đến với nhân vật chính của chúng ta hôm nay. Bên trong hộp thì chúng ta sẽ có máy này. Cái này thì em đóng seal lại thôi chứ em mở ra từ trước đó rồi. Sau đó là mở bên dưới thì chúng ta sẽ có chắc là dây sạc và khá là nhiều thứ. Trước đây là sách hướng dẫn sử dụng. Ở đây là nút LR, L2R2. Tiếp theo là một cái cáp sạc USB A to C đều thôi. Một cái dây. Và tiếp theo là một tấm cường lực đi kèm với cái công cụ hỗ trợ dán. Hết rồi. Bây giờ thì em sẽ bóc nó ra. Nhìn qua về cấu trúc của máy thì đầu tiên chúng ta sẽ có một nút nguồn này và một nút reset ở đây, giống các máy retro khác. Phía sau là các nút LR, L2R2, một cổng sạc Type-C và một đèn báo tín hiệu. Ở phía cạnh bên phải thì chúng ta có nút tăng giảm âm lượng và một khe cắm thẻ nhớ. Phía lưng thì có tên máy và thông số cơ bản. Đây là phiên bản kim loại đắt hơn một chút nên chúng ta sẽ có vỏ máy là full kim loại. Và một điều ở bản nhựa không có chính là cái logo Anbernic trông khá sang chảnh ở đây. Đương nhiên là cũng có một lỗ để móc dây rồi. Wow, cảm giác thật là tuyệt vời. Đầu tiên là em sẽ đánh giá về cảm giác. Cái thứ đầu tiên mà chúng ta sẽ để ý thấy đó chính là cái bản lề. Thì em nhận thấy ở đây cái cơ trượt của nó rất là mượt mà. Nó có một cái sự phản hồi rất tốt. Ngay cả khi đóng hay là mở, nó tạo ra một cái cảm giác rất là thích thú khi đóng và mở luôn. Nó sẽ phát ra cái tiếng kêu giống như là bản lề, rồi là chất liệu full kim loại, chứ không phải là kiểu nhựa rồi là lạo xạo hay là sợ gãy như ở em Retroid Pocket Flip. Nhìn chung là em có cảm giác là cái bản lề này sẽ trụ được khá lần xoay gập. Tuy nhiên là khi nhìn thấy chiếc máy này thì chắc hẳn nhiều anh em cũng nghĩ đến việc biến nó trở thành một chiếc máy nghe nhạc nhỏ gọn đa dụng, đúng không? Ấy mà có vẻ như nhà sản xuất thì không nghĩ đến trường hợp này, nên chúng ta không hề có jack audio riêng, mà chỉ có duy nhất một cổng Type-C mà thôi. Về loa ngoài thì em đánh giá là khá ổn nha. Nó không bị vang hay là rè. Chất âm thì khá là trong, ổn với giá tiền. Ở đây em sẽ cho các bác nghe thử ở mức âm lượng max. Vì cái con này thì loa nằm ở sau máy nên là khi đặt xuống bàn có thể nó sẽ bị ồn. Em chỉ mở cho các bác nghe loa thôi, chứ em biết là sẽ không ai dùng con này mà nghe nhạc kiểu này cả. Bây giờ thì em sẽ nhận xét nó dưới khía cạnh là một chiếc máy chơi game. Về phím bấm thì như em đã nói bên trên hoặc trong các video khác,
em không đánh giá cao chất lượng build phím của hãng này. Đặc biệt là khi mà em nhìn thấy cái thiết kế phím bấm chìm ở đằng sau phần màn hình trước này thì em lại càng không hy vọng gì nhiều. Tuy nhiên khi mà em cầm và bấm thử thì wow, thật sự em thấy phím bấm của em Anbernic RG Rotate này khá là tốt. Nó đã tiệm cận đến cái trải nghiệm phím bấm sướng như là mấy em Mio, bấm khá là nảy và cũng rất là êm. Không có nhiều tiếng lách cách hay là nhựa mà nghe nó thô thiển đâu. Khi em đang bấm phím của RG Rotate thì em chuyển sang bấm con Mio Mini Flip này thì còn thấy cái nút ABXY nó còn hơi bị chìm cơ. Tuy nhiên rõ ràng thì trải nghiệm bấm không được tốt hoàn toàn như Mio đâu. Con này thì em thấy nhìn chung là phím được thiết kế khéo rồi. Hãng làm cái phần vỏ chìm xuống nên là phím có thêm không gian để nhô lên. Nhìn chung vậy là phím bấm không thể là điểm trừ rồi. Tuy nhiên thì hai phím LR bấm hơi ghê. Em thì chưa được cầm bản nhựa, nhưng em hơi cảm thấy là nếu mức chênh lệch chỉ là khoảng tầm 20 đô thì có lẽ em sẽ ưu tiên dùng bản kim loại luôn. Vì cái cảm giác cầm nắm của cái bản kim loại nó sang trọng hơn này, nó cảm giác sạch sẽ hơn này, thiết kế đẹp và rõ ràng là khả năng phân bổ tản nhiệt sẽ tốt hơn một chút. Tuy nhiên thì nói đi cũng phải nói lại là khi sử dụng những con máy này thì chúng ta rõ ràng sẽ không đưa máy vào chế độ tryhard thường xuyên đến mức mà phải quan tâm nhiều đến tản nhiệt vậy đâu. Về cấu hình thì đầu tiên chiếc Anbernic RG Rotate này sử dụng con chip là Unisoc Tiger T618. Nó được sử dụng trong kha khá các em máy retro phân khúc dưới 150 đô. Lý do mà nó được sử dụng nhiều như vậy thì có thể là do nó vừa phải và cấu hình đủ để chơi các game retro nhẹ từ PS1 trở xuống. Thỉnh thoảng nó cũng có thể sẽ cố được một chút GameCube, PS2. RG Rotate thì đi kèm với 3GB RAM và bộ nhớ trong là 32GB. Khá là ổn cho một máy chơi game retro. Dù sao thì chúng ta không cần một thẻ nhớ để chứa hệ điều hành OS, rồi một thẻ nhớ nữa để chứa ROM nữa. Với 3GB RAM thì chúng ta cũng có thêm bộ nhớ để làm vài tác vụ nặng hơn như là đa nhiệm, nghe nhạc trong khi chơi game hay tùy anh em vọc vạch thêm. Máy thì được chạy trên nền Android 12, có đủ các tùy chỉnh mà chúng ta muốn và chúng ta thường thấy ở các hệ điều hành Android khác. Về màn hình thì chúng ta có một màn hình vuông tỷ lệ 1:1, độ phân giải là 720p IPS, hiển thị khá là sắc nét. Em thì thấy không có gì phàn nàn về màn hình này. Với một thiết bị retro như này thì tỷ lệ 1:1 cũng là phiên bản hoàn hảo nhất rồi. Và từ trên xuống dưới thì không có gì để chê. Tuy nhiên khi nhìn vào thông số pin thì chúng ta thấy con số 2000 mAh. Để cho trực quan thì em có thể ví dụ với con quạt Xiaomi OM này hơn 100k của em. Nó có viên pin là 2600 mAh. Tiếp theo là em máy nhỏ nhắn xinh xắn Mio Mini Flip này, có viên pin là 2500 mAh. Hoặc là như em máy Mini Long này thì có viên pin khoảng 4000 mAh. Vậy thì tại sao ở RG Rotate chúng ta lại chỉ có viên pin 2000 mAh? Thôi vậy, dù sao thì RG Rotate vẫn còn vớt vát được vì cái vẻ ngoài của nó là rất là đẹp. Mà may mắn là máy cũng có thể nhận sạc khoảng 9W và không lo bị bốc khói như mấy em Mio nữa. Bây giờ thì cùng đến với phần trải nghiệm game trên em máy Anbernic RG Rotate này nhé. Đầu tiên thì em sẽ nói về game Android trước.
bởi vì máy này được chạy trên nền Android. Việc chơi game Android trên màn hình tỷ lệ 1:1 được hỗ trợ chính thức scale full màn hình nên tóm gọn lại là cho trải nghiệm khá ổn. Tuy nhiên, thứ nhất là con chip này cũng không quá mạnh nên chỉ phục vụ nhu cầu chơi game Android nhẹ nhàng thôi. Thứ hai thì màn hình này cũng là hơi nhỏ. Với những game có nhiều text thì các bác sẽ thấy khó nhìn chữ hoặc là không nhìn thấy luôn. Như game Slay the Spire này thì hơi khó nhìn vậy. Tiếp theo là đến các giả lập nhẹ nhàng mà con máy này có thể xử lý được hoàn hảo. Đầu tiên thì là game NES hay là SNES. Với sức mạnh là thừa thãi nên các bác hoàn toàn có thể chơi được hoàn hảo mà không hề có vấn đề gì. Với giả lập này thì các bác cũng có thể scale cho full màn hình. Vì tỷ lệ màn hình để chơi hai hệ này thì cũng không quá chênh lệch so với tỷ lệ 1:1 của máy. Tương tự với các con game hệ Game Boy Color hay là Game Boy Advance thì nhìn chung các hệ game cổ này sẽ đều cho trải nghiệm hoàn hảo. Sức mạnh của Android thì cũng sẽ cho các bác dễ dàng hơn để tùy biến hiển thị theo sở thích. Ví dụ như là scale, thêm shader, thêm hiệu ứng CRT hay là thêm overlay. Tiếp đến là các hệ cần có analog giống như là PSP, PS1 thì hơi khó để chơi. Mặc dù là máy vẫn có thể xử lý game PS1 ở độ phân giải upscale lên là 3x, nhưng việc phải map analog vào D-pad sẽ khiến trải nghiệm bị thiếu sót khá nhiều. Cùng với đó là việc sẽ bị thiếu chức năng của các nút D-pad nếu game nào yêu cầu song song cả D-pad và analog. Điều này cũng khá là tương đồng khi chúng ta chơi các game hệ cao hơn như là GameCube hay là PS2. Tuy nhiên thì nó cũng sẽ không gây nhiều khó chịu vì đa phần các game PS2 hay là GameCube con máy này cũng không gánh được. Nó chỉ chơi được khoảng 15 đến 20% game nhẹ trên các hệ nặng hơn này. Và trải nghiệm thì cũng không vui lắm đâu, vì thỉnh thoảng chúng ta sẽ bị drop FPS và tốc độ game. Nhìn chung là hơi quá sức rồi. Và trải nghiệm của em khi chơi game trên em máy RG Rotate này thì mặc dù không có quạt tản nhiệt, nhưng em chỉ cảm thấy hơi ấm nhẹ ở trên phần thân vỏ. Hoàn toàn có thể cầm nắm được bình thường mà không hề ảnh hưởng đến trải nghiệm. Đương nhiên là mặc dù chỉ có một cổng Type-C, nhưng mà việc biến em máy này thành một chiếc máy đa dụng, làm máy nghe nhạc và thỉnh thoảng ôn lại kỷ niệm xưa cũng khá ổn. Chỉ tiếc là để đánh đổi cho việc có một thiết kế độc lạ này, sang trọng thì chúng ta phải bị giảm dung lượng của viên pin đi đáng kể. Vậy thì các bác có sẵn sàng rớt tiền để rước em RG Rotate này về không? Em thì có nhá.